Một vườn hoa tường vi. Đẹp quá. Lần đầu tiên thấy hoa tường vi màu đỏ nè. Bên này là hoa ngũ sắc nhưng mà lá màu vàng. Dễ thương chưa? Đó. Đẹp quá à. Wow, hoa lan đẹp ha. Đi con, đi qua suối Chanh. Suối Chanh hả? Mình đi qua tới cái thác đó luôn, tới cái nguồn thác đó luôn á con, mới thấy nó chảy đẹp. Wow, bông trang là đẹp ghê ta. Cái bông gì chứ đâu phải bông trang đâu. Giống bông trang. Nhưng mà cái giống của nó là giống gì vậy ha?